Vâng, em xin chào cô bác và anh chị nhé. Ngày hôm nay thì em quay lại đây để đính chính lại cái lô đất này. Thì cái lô đất này em mới quay lên là bán 2.000 m² là có 200 m thổ cư nha. Hôm đấy em quay á thì chủ đất lại bảo là có cái căn nhà này. Đó, thì em quay tổng thể luôn. Đến lúc á là đêm hôm đó em đăng lên thì có một chị ở dưới Sài Gòn, chị chuyển tiền lên cho em là 150 triệu để em vào em cọc cho chị ý cái đám này. Đến lúc viết cọc thì em mới xách thước ra đo thì nó lại không dính vào căn nhà nhá. Đó, nó không dính vào cái căn nhà. Thì cái phần 1.000 m² á, 1.000 m² được tách ra á, tại vì tổng và sổ lô này là 3.000 m² thì tách ra 2.000 m² bán nhá. Còn lại 1.000 m² thì nó mới dính vào căn nhà này. Còn 2.000 m² là sát mí nhà thôi. Đấy, sát mí nhà nó nằm bên này. Thì 1.000 m² á, họ tách ra là sẽ không có đường. Thì họ tiếc đất là họ cắt ra 1.000 m² họ để lại và bán 2.000 m² nhá. Thì đây là cái cọc này, đổ thẳng xuống sát mí nhà luôn. Đó, sát mí nhà đổ thẳng xuống dưới gần gần ao luôn. Và chạy qua bên này là 8,6 m nhá. 8,6 m. Sổ tách họa đồ đầy đủ hết rồi, có 200 m thổ cư nhá. Đó, cọc đây, đổ thẳng xuống đi theo hết cái dải cà phê này của mình này. Về mình múc bỏ cà phê đi, mình xây nhà trên này view đẹp hơn nha. Đó. Còn ở dưới kia thì nhà ở dưới thì nó hơi bí tí. Thì mình di chuyển lên trên này, mình xây nhà ở chỗ này thì đẹp hơn nha. Thổ cư của mình nằm trên này luôn. Đó, mình múc bỏ cà phê là mình xây nhà thôi. Tại vì mình có 200 m thổ cư trên này. Nhìn thấy bao quát toàn bộ cái view rất là đẹp nha. Hôm đó em đi quay là trời mưa các bác. Đó. Thì đây là cái hình ảnh em có vẽ lại về cái lô đất này nhá. Thì nó sẽ không dính vào cái căn nhà và cái họa đồ tách thửa. Ở trên màn hình đây thì em có để quyển sổ tổng của lô đất này nhá. Thì nó là 3.080 m², có 200 m đất ở nông thôn. Các bác để ý những chỗ em khoanh tròn nhá. Còn đây là tờ trích lục đang tách ra. Một bên là 2.000 m² và một bên là 1.000 m². Và lô 2.000 m² này hoàn toàn là có 200 m thổ cư nhá. Đấy, như em có khoanh tròn đây. Với lô 1.000 m² thì hoàn toàn là không có mặt đường đi vào nha các bác. Còn riêng lô 2.000 m² chủ đất bán là có 200 m thổ cư và có mặt đường là 8,6 m. Nở hậu là 22 m và chiều sâu là 133 m nha các bác. Đây là phần trò chuyện của em với một chị khách ở dưới Sài Gòn nha các bác. Thì chị trồng cho em ngay buổi tối hôm đó là 100 triệu. Thì sáng hôm sau chị có trồng cho em thêm là 50 triệu, là tổng là 150 triệu để em đi đặt cọc làm hợp đồng cái lô đất này. Thì sáng ngày hôm sau, tức là sáng ngày hôm qua đấy các bác, em có vào đo đạc lại và có vẽ lại cho chị xem đây. Thì chị lại thích có nhà sẵn nên là chị hẹn em ở cái lô đất sau. Thì đây là em có chuyển lại số tiền chị đã đặt cọc nha các bác. Và em quay trở lại và đính chính lại lô đất này nhá. Là không có nhà. Chứ mà em mà xuống cọc thì sau này anh chị có lên lại không có nhà, em rất là ngại luôn. Vì chủ đất nói là có nhà nên em quay có hơi bất cẩn. Các bác thông cảm cho em nhá. Nó nở hậu cũng khá là đẹp, ngang 8,6 m, chạy sâu là 133 m và nở hậu ra là 22 m nha. Đó, sơ đồ tách thửa và nữa là hình dáng đất em vẽ đó. Thì cái view ở trên này các bác thấy này, toàn bộ nhá, rất là đẹp luôn. Từ đây ra tới đường tỉnh lộ 725 chỉ có 700 m nha các bác. Xe tải vào đây tận nơi này. Đây, vừa nãy là có một chiếc xe tải 3 chân đi vào trong này. Đó, đường bánh xe ô tô đi vào thoải mái luôn. Cách đường tỉnh lộ 700 m. Trường học này, hàng quán ở ngoài đó luôn. Chỉ 700 m đi vào trong này thôi. Tầm tiền 620 triệu này thì kiếm một lô đất mà có diện tích 2.000 m²,
sổ sách đầy đủ mà có 200 m thổ cư nữa. Rất là khó kiếm, các bác cân nhắc về cái đám này nhá. Với cả view nó thoáng nữa, nó gần đường tỉnh lộ nữa. Thì lô đất này là thuộc xã Tân Thanh, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng nhá. Trên này thì người ta mới múc bỏ cà phê, rồi một số người ta đốt trước đó rồi. Còn cà phê bên này thì cũng bỏ không. Các bác về thì ủi đi, làm nhà trồng cây vào. Đó. Diện tích khá là nhiều để mình có thể làm vườn. 2.000 mét vuông mình có thể làm một cái căn nhà vườn rất là đẹp nhá. Chất đất thì đất đỏ Ba Gian, đất hướng triền, mà nữa là view thoáng đẹp, không sợ khuất view. Đấy, bữa hôm qua em vào em viết giấy cọc thì em đi vào trong này, em xách thước ra đo thì nó lại không dính căn nhà nhá. Nhưng mà chủ đất hôm đó lại nói với em là có dính vào căn nhà. Cọc này, cái cọc đây thì chị ở dưới Sài Gòn chị chuyển lên cho em là 150 triệu. Thì em nói hiện trạng như vậy thì chị lại không, chị lại muốn có căn nhà sẵn cơ. Đó thì em lại trả lại cọc cho chị ý là 150 triệu lại rồi. Đó thì bây giờ em quay lại đính chính lại cái lô đất này là không có nhà nha. Chỉ có sổ sách, chỉ có thổ cư 200 m thôi. Đó, sẵn sàng luôn để mình có thể xây nhà trên này, mình ngắm view hơn là mình xây nhà dưới này nhá. Đất của mình là có một cái giếng đào, hôm đó em có quay một cái giếng đào đó các bác. Đó, nhà cửa điện nước là đầy đủ. Thì đất của mình lại có một cái giếng đào, nó nằm trong cái lô 2 sào luôn. Đây cắm cọc này, đổ thẳng lên trên. Đấy, nên là trước khi em làm hợp đồng là em cũng phải xác thực lại và báo lại bên khách nha. Đấy, không ưng thì em sẽ trả lại cọc thôi. Đấy, cắm cọc hết rồi nhá. Dưới bờ đất này là quả nhà người khác rồi, đất mình trên này. Đó, còn bộ cà phê này, rồi bơ này, mít. Nói chung là cà phê thì mình phải bỏ thôi. Cà phê người ta không có chăm các bác. Trên bờ đất này là của mình hết nhá, giáp với cái nhà này. Đó, giáp nhà, chạy đổ lên trên. Bên này là cánh rừng thông, view rất là đẹp. Khu dân cư trong này. Chất đất đỏ, chất đất thịt nha các bác. Đấy, các bác nhìn thấy cái lớp đất này, nó dày, rất là đẹp luôn. Đây, phía dưới ao đây, thì đất của mình là tới đây các bác nhá. Đây, đất của mình là tới đây, tới cọc này. Đổ qua bên kia đo đủ là 22 m, chạy sâu lên trên đường á là 133 m, mặt đường là 8,6 m nha. Đấy, đất của mình là tới đây. Còn dưới chỗ này là của nhà người khác rồi. Đấy, bắt đầu từ cái hùm này này là của nhà người khác hết rồi. Còn đất của mình là tới cái cọc này, băng ngang qua, đổ lên trên. Chỗ này các bác làm nhà vườn ở trên này thì tuyệt vời luôn. Đất của mình là có cây mít này, cây bơ này, phía bên trên còn cây bơ 034 các thứ nữa. Và có cả một cái giếng đào, giếng ăn. Đó, ở đây thì trong lành mát mẻ, thế đất cao ráo, thoáng. Nhà bên này người ta xây một cái căn nhà rất là đẹp luôn. Đó thì các bác mà còn quan tâm đến lô đất này thì liên hệ qua cho em nhá. Giá bán là 620 triệu, có thương lượng nhẹ cho các bác. Có thổ cư để mình xây nhà nhá. 200 m. Tuyệt vời rồi, sổ sách là đầy đủ. Thì chủ đất nhận cọc là 150 triệu các bác nhá. Thì tách sổ xong là sẽ chuyển nhượng công chứng thôi, công chứng chuyển nhượng thôi. Đấy, nguyên cái mảng từ chỗ bên trên kia đổ xuống đây. Đất của mình Thế Dương hết, đổ xuống đến này. Như em có vẽ sơ đồ đó, các bác có thể xem tham khảo nhá. Và sổ sách nữa. Hôm kia em có quay á thì rất là nhiều anh thích luôn, anh chị rất là thích thì cũng muốn đặt cọc luôn. Nhưng chị ở dưới Sài Gòn chị đặt cọc trước ngay trong đêm luôn các bác. Đó thì ngày hôm sau sớm luôn em chạy vào em làm hợp đồng, em đi đo đạc lại tất cả thì nó lại không dính vào căn nhà. Nên hôm nay em vào em quay lại.
Đất rất là đẹp nhá, đất đỏ ba gian. Điện nước, điện đóm là đầy đủ. Đất mình là có giếng luôn, nước luôn. Như xây nhà này, rào hết lại này. Nói chung là các bác cần gì làm gì trên đất thì em hỗ trợ hết nhá. Các công trình này kia thì em hỗ trợ cho các bác làm hết. Đó, đường xá rất là thuận lợi luôn. View rất là đẹp. Và các bác quan tâm đến mảnh đất này liên hệ qua cho em nhá. Đất của mình đây thuộc xã Tân Thanh, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng. Diện tích là 2.000 m², 200 m thổ cư. Sổ sách đầy đủ. Giá 620 triệu. Có thương lượng nhẹ. Rồi, em cảm ơn các bác đã dành thời gian theo dõi.